Bao năm bên nhau không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em khoái anh rồi, em không nói anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè. Lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng, này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chẳng chờ làm gì, chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông vui vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, mình băng qua cánh đồng xanh. Đồng xanh chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi, em không ấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Về đây.
bao giờ ai được làm cha mới biết núi cao vời vợi. Bao giờ ai được làm cha mới xót xa chín tháng đau của mẹ. Cha thời không mang nặng đẻ đau, nhưng nhìn mẹ đau cha đau gấp hơn trăm lần. Mẹ thời đứt ruột chôn nhau, nhưng có cha mẹ chẳng đau trong già. Bao giờ ai được làm cha mới biết lo xa lo gần. Bao giờ ai được làm cha mới thấm câu nước mắt rơi xuôi dòng. Chưa một lời con chúc con nhìn cha năm phút, nhưng nhìn mẹ không cha giống giọt lệ. Mẹ cười nhìn con mình khôn lớn nên vô tình làm nước mắt cha rừng. Làm cha ai được làm cha mới thấy trời bao la, mới biết ơn sinh thành. Những khi dỗ dành con ôm con đau. Làm cha ai được làm cha. Sống sao trước chung lòng ta luôn có nhau. Đời này gian khó quá rồi, từ giờ thôi lo buồn đau. Nhờ người mãi mối qua đón em về đẹp tình lứa đôi. Thiềm hồng áo cưới nên lễ cao đầu mẹ cha sẽ vui. Dù mình nghèo nhưng sống sao trước chung lòng ta luôn có nhau. Đời này gian khó quá rồi, từ giờ thôi lo buồn. Phép đại diện cho thân tộc nhà trai làm hướng dẫn buổi lễ đính hôn cho thân tộc họ nhà trai chúng tôi, xin phép được vào trình lễ nhập gia. Sống sao trước chung lòng ta luôn có nhau. Đời này gian khó quá rồi, từ giờ thôi lo buồn.
sống sao trước chung lòng ta luôn có nhau. Đời này gian khó quá rồi, từ giờ thôi lo buồn đau. Mâm đầu tiên là mâm lễ, là mâm đèn long phụng không thể thiếu trong ngày đính hôn, ngày cưới. Mà mâm thứ hai là mâm lộc, là mâm của trầu cao trời đất ban cho tình yêu của hai em. Và tám mâm còn lại là mâm rượu, trà, bánh, mứt, trái cây. Trước tiên là dâng lên cúng bàn thờ gia tiên, sau thì cô bác anh chị và thân tộc bên phía họ nhà gái dùng cách lấy thảo bên thân tộc họ nhà trai chúng tôi. Dạ, ngay trong giờ phút này thì gia đình tư gia bên gia đình nhà trai cũng có mang sang qua gia đình tư gia bên nhà gái gồm 10 mâm sinh lễ, trong đó có một mâm lễ, một mâm lộc trước thì lễ cúng ông bà cổ nguyên, còn 8 mâm đó là rượu, trà, bánh, trái cây để biếu cho gia đình bên tư gia bên nhà gái dùng để lấy thảo. Và một lần nữa thì bên nhà gái cũng xin chấp nhận cái phần lễ từ phía gia đình bên nhà trai. Dạ, cảm ơn quý ông bà thân tộc bên phía họ nhà trai rất nhiều. Và tiếp tục cho thân tộc bên phía họ nhà trai của chúng tôi trình cái đôi liễn dán trong buổi lễ đính hôn ngày hôm nay. Thì xin một quý ông bà thân tộc bên phía họ nhà gái hướng dẫn cho thân tộc nhà trai chúng tôi dán đôi liễn đính hôn ngày hôm nay. Cho đại con tay chúng tôi biết nè. Bên không gian của chúng ta đã trao cho nhau xong. Tiếp tục với em cháu cũng xin đại diện cho thân tộc bên phía họ nhà trai cũng xin kính trình một phần nữ trang như sau. Thì cha mẹ chồng cho nàng dâu là một cây 24K và một đôi bông tay và cộng thêm 4 triệu tiền cho cô dâu sắm đồ. Và tiếp đó là bà nội cũng cho cháu dâu là 5 chỉ vàng 24K và cô tư của chú rể cũng cho cháu dâu là phần 2 chỉ. Và xin kính trình tiếp đó là cô năm của chú rể cũng cho cháu dâu 2 chỉ vàng 24K.
Dạ, dạ, chút đi, chút xíu đi, chút xíu cầm đi cơ. Dạ, dạ, dạ. Phía hội nhà gái, cho phép này bây giờ cô dâu của chúng ta bước ra phía trước để cho cha mẹ chồng của cô dâu trao 45 phút mà nữ trang này. 45 phút là mình tập hội nhà đại. Gặp nhau đó chính là duyên, cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy, duyên đã đẹp đôi thế nở cùng sẽ có thôi, vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi đừng nhiều nghĩ suy, gặp được người hiểu nhau môi sẽ luôn nở nụ cười, hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này, ta sẽ đi với nhau phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Duyên cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy, duyên đã đẹp đôi thế nở cùng sẽ có thôi, vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi đừng nhiều nghĩ suy, gặp được người hiểu nhau môi sẽ luôn nở nụ cười, hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này, ta sẽ đi với nhau phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng có gì phần xin lễ và khởi cũng như là cha mẹ của cô dâu mình sắp xếp để chuẩn bị lên đôi đèn, cô dâu chú rể lên đôi đèn, hay là cha mẹ của cô dâu lên đôi đèn, hay là hai ông xui xin mời gia đình tư gia mình tự quyết định. Một dây liều cuối bỏ ly giữa lại, có đốt đèn trong hai chầu rượu không? Có mà thấy được lấy dương trình này không đốt được rượu. Rồi giao lại cho anh em. Rồi anh hướng dẫn cho anh già quá trời rồi. Con phần bà già phần con xong rồi. Có không? Nè lấy chén đũa này quay vô đây luôn đi. Dạ. Đây, chen vô luôn đi. Chụp hình nè, nhìn phía trước nè. Thôi bắn với nhà gái đâu, nhà trai nhà gái bắn với nhau đâu. Cho nó vô sạp luôn. Uống nửa ly vậy. Nhà trai mà đâu có nhà gái đâu. Nhiều đó đó. Ba má dưới với ba má dưới. Quốc à. Em Giang cũng là lại luôn bây giờ đó. Ngày xưa xà lan ở đây đó.
Và hai con đứng trước ông bà thất tội tội hoại hai họ bốn bên. Vậy đi phụ hộ độ trì chứng minh và chứng kiến cho con nên duyên chồng vợ. Đời đời kiếp này con không bao giờ thoai nhà. Cô chào chú nghị xa bà xa. Cô chào chú nghị thượng hương. Rồi à. Cô dâu và chú rể chuẩn bị có bốn lễ để tạ lễ. Nhị lễ cúi đầu, tam lễ cúi đầu, tứ lễ cúi đầu. Cô dâu chú rể xa bà xa. Rồi xong toàn lễ làm lễ ông bà cũng quyền xong. Xin mời cô dâu chú rể cái lễ cúi đầu. Quý vị cho một chàng vỗ tay thật lớn ạ. Vỗ tay quý vị ơi. Xin mời chú nghiệp vụ gót hai ly rượu mời. Kính thưa ông nội, kính thưa ông chú, kính thưa hai đánh thượng cao, kính thưa hai đánh thượng cao. Cây có cội nước có nguồn, cây có đất chủ cành xanh ngọt, làm người ai cũng có ông bà cha mẹ như con của mình. Và ngày hôm nay là ngày vui, đó là ngày đính hôn đại đăng quang của con. Con mời ông nội, ông chú hai ly rượu lễ. Ông nội, ông chú uống cạn ly rượu này để chúc mừng cho con được trăm năm hạnh phúc. Kính thưa bà thím, hôm nay là ngày vui của con, đó là lễ đăng khoa. Con mời bà nội bà thím uống cạn ly rượu này để chúc mừng cho con được trăm năm hạnh phúc. Cha mẹ chúc làm sao nghe không? Của con mời bà cô dì Năm hai ly rượu lễ, bà cô với dì Năm uống cạn ly rượu này để chúc mừng cho con được trăm năm hạnh phúc. Rồi cảm ơn luôn, cảm ơn dì Năm bà cô luôn. Rồi tiếp hạnh phúc. Rồi vậy. Cũng lấy nè, vô. Bà hai ly rượu lễ, dì út bà hai uống cạn ly rượu này để chúc mừng cho con được trăm năm hạnh phúc. Cầm cái tay ở đây nè, cụng ly mới đẹp nè. Đúng rồi, đúng rồi. Cảm ơn Út, cảm ơn bà hai. Hôm nay để chúc mừng cho con được trăm năm hạnh phúc. Rồi bác hai cho con được trăm năm hạnh phúc. Thầy con trăm năm hạnh phúc. Dưỡng sáu sẻ hả? Anh xin mời dưỡng dưỡng sáu sẻ. Cùng chú ơi, cùng ly cái, cùng ly cái. Rồi nhìn máy con gái, nhìn máy con gái. Đi uống mà sao mà chắc hết rồi. Ok, xong cái mời tinh vinh lên. Cô chú ơi, chú ơi, chú cầm tay trái chú ơi. Rồi, nhìn máy con cái, nhìn máy con cái. Rồi, vô 100% luôn. Cô ba dưỡng ba chúc gì, chúc cho cháu vậy đi. Ít quá, không đủ không? Cô ba dưỡng ba nói chúc hai con trăm năm hạnh phúc. Nha. Yeah. Rồi, cô ba dưỡng ba có bao lì xì luôn, tặng cho cô dâu luôn. Cảm ơn dưỡng ba. Cô ba dưỡng ba đứng ở đây đi, cô ba dưỡng. Xin thành bao nhiêu quà ngọt để dành cho con. Hỏi ai đi khắp thế gian, ơn cha nghĩa mẹ thương con trọn đời. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Tăng tạo sớm hơn mẹ nuôi con không lớn, mang tấm thân gầy cha che chở đời con.
hôm nay là ngày lễ đính hôn, đó là đại lăng phàm của con. Con mời cha mời mẹ hai ly rượu, mẹ hai ly rượu lễ. Cha lấy tay thôi, đúng rồi đó. Rồi. Rồi, kính mời cha mẹ về chỗ an toàn. Cho con được trăm năm hạnh phúc. Xin mời cô dâu quý vị mời vụ. Rồi, cũng đi các cô chú ạ. Rồi, cả nhà đi bán con cái ạ. À. Rồi, uống đi chú. Uống đi, uống xong rồi tặng quà. Bao thư rồi, bao thư nãy đó. Rồi, đứng lên chú ơi, đứng lên. Rồi, cả nhà đi bán đây cái ạ, à. Đi bán con cái ạ. À. Đây, đây, cô chú ơi. Rồi, rồi. Xin mời cha mẹ về chỗ an toàn. Rồi, hai bà xui chồng tới bắt tay cái cây. Đây bà xui nhìn nhau đừng nhìn con nữa. Hai xui, hai xui, hai luôn. Hai luôn, hai luôn. Dạ, hạnh hạnh, được rồi. Rồi, cảm ơn. Xin mời cô dâu chú rể chuẩn bị có hai lễ để tạ lễ. Cô dâu chú, quý vị cho cô dâu chú rể một tràng vỗ tay thật lớn ạ. Tới cái phần lễ mâm chầu. Rồi, xin mời mẹ đứng lên để nhận. Trong và đại diện cho ông bà thân tộc hội nhà trai chúng tôi xin chân thành cảm ơn quý ông bà thân tộc bên phía hòa nhà gái rất là dễ dàng cho thân tộc hội nhà trai của chúng tôi làm cái buổi lễ đính hôn. Thì ba đứa cháu cũng xin kính trình với quý ông bà thân tộc bên phía họ nhà gái ngày ngày cưới là ngày đón dâu. Thì cháu cũng xin kính trình với quý ông bà thân tộc bên phía họ nhà gái. Thì ngày 21 tháng 11 năm 2023 và nhằm ngày 9 tháng 10 năm Quý Mão là đúng 7 giờ sáng thì thân tộc họ nhà trai chúng tôi sang để làm lễ đón dâu. Em Sáu xin kính chỉnh. Thì một lần nữa thì buổi lễ đính hôn của đôi vi hôn của chúng ta ngày hôm nay thì hoàn thành tốt đẹp. Thì một nữa cũng xin trân trọng kính mời giữa hai đồng gia của chúng ta bước ra ngoài sân tiệc và cùng chung vui buổi tiệc ngày nay. Vâng, em Sáu xin kính mời. Chúc hai em trăm năm hạnh phúc. Lễ đính hôn đó là đại đăng pha của cô dâu, đó là Quỳnh Như và chú rể Nhật Phi sẽ bước ra phía trước để chào đón các cấp chính quyền và quý quan khách cùng quan viên ngay họ trong buổi tiệc ngày hôm nay. Xin mời cô dâu chú rể, xin mời Tân Lam và Tân Gia Nhân ạ. Xin mời. Con gái trưởng thành thì sức giá tầm phu, cũng như dây chầu quấn lấy thân cao, mong sau xinh đẹp trọn đời bên nhau. Bàn tay nắm lấy bàn tay, dìu nhau đi đến lâu đài tình yêu. Ở nơi đó có hoa nở chim kêu, để ta dung đắp thương yêu trọn đời. Và kính thưa quý quan khách và quý gia đình yêu và được yêu, là niềm vui và niềm vinh hạnh lớn nhất mà ông trời và Thượng Đế đã ban tặng cho cô dâu và chú rể trong ngày như hôm nay. Người ta thường nói yêu nhau mấy núi cũng đèo, mấy sông cũng nổi, mấy đèo cũng qua, mà yêu nhau chẳng hoạn đường xa, đá vàng cũng quyết, phong ba cũng liều. Và ngay trong giờ phút này thì quý vị mình hãy dừng đổi lại và mình cho cô dâu chú rể một tràng vỗ tay. Chú rể, xin mời cô dâu chú rể bước xuống dưới bàn tiệc để góp những ly rượu để mời cũng như là cô cậu chú bác những gì hồi nãy chưa uống được thì... Thương em đã lâu, muốn bắt cái nhịp cầu, nhờ người mai mối rước em về làm dâu. Ý em tính sao, ý em thế nào, chỉ cần đồng ý hai gia đình mình sẽ gặp nhau. Cảm ơn bà Nguyên ông Tơ đã xe duyên cho hai đứa mình. Tình mình là tình phú thế,
mãi một lòng mũi mặn gừng cay. Cảm ơn mẹ cha hai bên đã cho chúng con thành đôi. Anh ơi duyên nợ đôi ta đã chín mùi thì mình cưới thôi. Rộn ràng đám cưới vui thiệt là vui, hai nhà kết thân nay đã thành xuôi. Chú rể cô dâu trai tài đại sắc, họ hàng hai bên chúc phúc cho tình ta. Nào một hai ba nâng ly ta cùng vô, đám cưới vui đâu có ai la rầy. Chúc xuôi và mãi luôn thuận hòa, đón Tết sum vầy có thêm thành viên mới. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Cảm ơn em đã thương anh, thanh xuân này chỉ dành cho anh. Tình thương đó là tình phú thế, cả cuộc đời không thay thế ai. Hỡi người anh yêu thương, anh thương em là cả cuộc đời. Tình thương đó là tình hiểu thấu, cả đời này chỉ dành cho em. Dù cuộc sống mai này vất vả bao nhiêu.